Không sao đâu bà cứ ăn bán thử đi. Mình bà không có cái này ăn bao giờ đâu cháu ạ. Được rồi bà. Cháu. Lúc có bà ngủ ngon không bà? Có. Bà ngủ ngon lắm cháu ạ. Bà bây giờ bà đi ra rửa mặt đi để cháu đi nấu cái gì ăn sáng cho bà nhé. Bà rửa rồi. Vâng. Thế bà ngồi đây chờ cháu nhé. Công nhận bà sang bên này, công nhận là không khí trong lành thật, mát mẻ. Chưa bao giờ được giấc ngủ nào ngon như bây giờ. Công nhận thì thật. Bà nấu xong rồi bà ơi. Cháu mời bà ăn sáng ạ. Bà ăn đi xem có cháu nấu có vừa không ạ? Bà mời cháu nhá. Vâng, cháu mời bà. Ngon lắm cháu ạ. Bà chưa được ăn cái này bao giờ cháu ạ. Chưa được từng ăn cái này bao giờ đâu. Ngon thì bà cứ ăn nhiều vậy bà nhá. Ừ. Bữa sau cháu lại nấu món khác cho bà. Ừ. Bà ăn xong chưa bà? Bà ăn xong rồi. Vâng. Thì cháu tí nữa bà cứ ngồi đây nghỉ ngơi nhá. Cháu đi ra kia để dọn cái chỗ kia, cháu bắt đầu xây cái bếp để tiện cho bà cháu mình nấu ăn hơn. Thế cháu làm gì thì cháu cứ làm đi. Kệ bà. Thế cháu có việc gì thì có cần bà giúp không? Để bà giúp cháu, có một mình cháu vất vả quá. Dạ thôi bà, không cần đâu bà. Cháu quái rau rồi à cháu? Vâng, cháu trồng được mấy luống trên này rồi ạ, còn dưới kia cháu chưa trồng ạ. Thế khổ quá, để bà đi tưới hộ cháu nhé. Thôi bà cứ ngồi nghỉ ngơi đi ạ, để cháu... Thôi bà làm được mà. Bà làm được.
Bà ơi, bà trồng xong chưa bà? Bà cũng trồng cũng xong rồi. Bà lên nghỉ tay uống nước đó bà ơi. Bà cố trồng còn một tí xong rồi bà lên. Bà cứ nghỉ ngơi đi bà không phải làm đâu. Cái trồng rau này cháu tự trồng được mà. Sức khỏe bà còn yếu. Thôi cháu ạ, bà ở không bà cũng thấy buồn bã chân tay lắm. Bởi vì cháu cũng đã vất vả rồi. Bà đỡ cháu được cái gì thì được. Mấy cái rau thì bà cũng trồng được, cháu không phải lo. Vâng. Chắc bây giờ còn sớm thôi, có khi cho bà xin phép bà sang nhà cũ của bà hình như bà còn quên bộ quần áo gì đấy. Vâng. Bà về bà lấy nhé. Thế để cháu đưa bà đi à? Bà khác đi được, cháu cứ ở nhà đi. Vâng, thế thì bà đi cẩn thận nha bà nhé. Rồi. Cháu nữa cái cháu. Dạ vâng, bà uống đi ạ. Thế thì bà đi nhé, bà đi sang nhà bà lấy bộ quần áo hôm nọ bà còn quên chưa sang lấy sang bên này. Dạ vâng ạ. Bà đi cẩn thận nhé bà nhé. Bà về bà hái nắm rau về nấu cơm, cháu mình ăn cơm nhé. Dạ vâng ạ. Bây giờ mình cũng
Đi thu hoạch cái gì mang ra chợ bán mới được. Anh nhà mình có bán gùi không ạ? Cũng còn một cái. Mình sơn xem. Anh ơi, gùi này bao tiền đấy ạ? 300.000 em ạ. Đây, gùi tiền. Em cảm ơn anh. Dưa này ngọt thật đấy. Mình phải cắt mang ra chợ bán mới được.
ơi. Phật to to. Còn này con trâu này thử được không? Được rồi, thử có dâu này, còn bên này có bán. Đúng rồi. Được chưa? Dày quá. Con phép. Con phép à? Thử rong không mua có được không? 3 Đâu dậy tính ấy. Sao bạn là nhanh thế, chọn hết quả to của con rồi. 3 cân 2 với 3 cân 3. 6 cân rưỡi. Cho túi cho cô. Vâng. Đây, Thùy mấy quả. Mỗi nhà một quả. Mua thì không được bây giờ là đánh nhau đấy. Bây giờ phải bán lạnh mỗi người một quả thôi. Nhưng người bán đâu chả được, chẳng qua là muốn để nó quảng bá thương hiệu lên như thế nào. Nó ở nhà là bán hết quả. Còn gì nữa? Ít thế. Đâu? Nhưng mà nó đã ở những ngọt là đâu? 2 cân rưỡi. Ngon mà. Hết rồi. Chị có ăn thử đi ăn. Hỏi này ngay từ lúc ở đấy không? Đấy có thấy không phải. Bà qua ngon thì bà gọi mình mày mấy cái từ từ. Giống cây dưa này nó mới xuất hiện cả nước không sao và Nó mới chọc. Nhiều của chị ấy đâu? Đâu, mình nhận mà. Chị 1 cân rưỡi. Không còn đỗ à? Có 4.500 cùng kia. Đây hả? Có 4.500 được không? 6 cân rưỡi. Cảm ơn nhá. 65.000. Nhưng mà cô đang bảo 64.500 thì được không? Cảm ơn cô nhé. Tranh thủ lúc còn sớm mình đi vào suối xem tìm được cái gì tối về nấu cho bà cụ ăn mới được.
Sao bà cụ đi lâu thế vẫn chưa về? Thôi mình đi nấu cơm chờ bà về ăn mới được.
Cháu về rồi à cháu? Vâng, Cháu về lâu chưa? cháu về lâu rồi bà. Cháu nấu cơm chín rồi bà. Cháu muốn ăn cơm mà. Nãy bà sang nhà, bà cũng còn lại 2 cái nồi bà cầm sang. Vâng, Tí bà rửa. vâng, cháu cứ để đấy bà. Bà cháu mình ăn cơm đã. Ôi bà kéo bà đi lấy cái bát bà ăn riêng thì cháu ạ. Không cần đâu bà ơi, bà cứ ăn bát này được rồi cháu lấy Nhưng đâu mà bà. bà bị bệnh, Dạ, không sợ lấy cháu. Không sao đâu bà cứ ngồi đây ăn bát cháu này không cần đâu. Xong rồi mấy nữa cháu đưa bà đi xuống bệnh viện để khám xem thế nào. Bà không phải ngại đâu, bà cứ ăn. Thế thì phiền cháu quá. Không sao bà. Đây bà ơi. Cháu tôi đi bà còn hơn là con nữa. Cháu mời bà. Bà ăn đi bà ơi. Bà ăn đi đi cho nó bà nóng mời bà. cháu nhé. Vâng. Bà ăn đi bà ơi. Ăn đi bà phải ăn nhiều vào nó mới bà sức mời để cháu đi nhé. chữa bệnh. Vâng, cháu mời bà. Bà mời cháu ăn cơm cháu nhé. Dạ vâng ạ, cháu mời bà. Ngon quá cháu ạ. Ngon bà ăn nhiều vào bà nhé. Bà ở mình bà không có cái ngày ăn bao giờ đâu cháu ạ. Bà ăn đi bà ơi. Bà lắp. Bà ở một mình bà cứ ăn nhùng nhằng thôi mà không được ăn cái này bao giờ. Vâng. May quá bà về bà bảo lấy còn bộ quần áo nhưng mà chắc là gió to quá nhà siêu sập rồi cháu ạ. Vâng. Còn đúng 2 cái nồi thôi. Được. Sáng nay cháu đi thu hoạch cũng bão to bà, mưa to lắm. Đúng 2 cái nồi bà cầm sang. Vâng. Rửa. Bà ăn đi bà ơi. Cua cháu bắt ở trên núi đấy. Ngon thật.